chúng mình sẽ làm slime nha. Và mình có một dây thật dài. Thảo nữa trong đây bên Có đây. nè. Chúng mình thì có rất là nhiều đồ luôn. Bây giờ mình sẽ chỉ lấy cho các bạn này. Bọn mình chuẩn bị 3 cái hộp. Một có ở nắp. Một hộp để đựng keo sữa, một hộp đựng keo chan. Cầm Hai. thôi để xuống dưới đi. Một cái, còn một cái thì sẽ để trộn. Hai cái là Thế cái gì để đựng slime? đây Cái hộp đấy. ba cái hộp các bạn ạ. Sẽ được. Đây ba cái hộp này giống nhau ha. Và bây giờ bạn sẽ lấy dung dịch cốc cho mình. nữa. Mà mình lấy cốc để cho slime vào quấy. Tiếp theo là dung dịch rửa miệng. 15.000 các bạn. Mình đang rất rẻ. Còn mình đã rất là tiết kiệm. Sẽ pha vào trong cái 6.000. 6.000. 60.000. 6.000. 3.000. Bọn mình biết giá hết. Thì đây bọn mình có cái cốc. Cái cốc này rất rẻ các bạn ạ. 0.000, chỉ giá 0.000. Và cái chai này cũng rất rẻ. Đây là chai dung dịch bọn mình đã pha loãng quá. Đây bọn mình phải mua thêm dung dịch để pha, và bọn mình chỉ pha thêm một tí nữa thôi. 0.000. Bọn mình sẽ pha lên các bạn nhá. Bây giờ của mình đây, các bạn nhìn thấy bọn keo dung dịch ở đó bên đây. Các bạn ơi, các bạn không đang pha chế cái này. Đây chai Chỉ cần một tí thôi các bạn. Mình sẽ để cái này vẫn còn dung dịch trong đây đúng không? vẫn còn dung dịch chứ, nắc đều lên. Đây là sẽ bỏ này. Mình rất là thích làm. Trong khi đó thì hai bạn này sẽ đổ keo ra nha. Bọn mình sẽ đầu tiên bọn mình sẽ làm keo sữa đi. Keo sữa là 5.000. Đây thử đổ. Chị thử đổ xem. Bọn mình rất khổ sở các bạn là phải lấy cái này để ngoái. Một người sẽ là bây giờ nhá, sẽ hai người làm keo sữa, Ơi hai người trời làm ơi keo các bạn chan. ơi, nó còn có lắc rất đàng hoàng nữa các bạn ạ. Đấy là rất kỹ càng luôn đấy. Bọn mình thì sẽ làm keo sữa, còn mấy bạn kia thì sẽ làm keo trong. Với lúc đây cho các bạn nhìn với nào. Keo trong thì rất dễ rồi. Đâu dễ đi. Mình chụp góc ra mình nhìn thấy đi. Mình sẽ đổ hết cái này. Chúng ta sẽ đổ hết cái này đúng không? Thôi, tháo này ra đau tay quá. Đều tháo rồi các bạn ơi. Cho mình đổ hết nhá, đổ một tí thôi. Đây là bạn Thương sẽ đổ đi bạn Thương. Đổ Tôi đã có một tí này nhiều ấy. ít thôi. Đó, thế thôi các bạn ạ. Mình không biết Biết là làm gì. Không biết sẽ thành công không? Không biết slime avalanche. Slime ở bên trên màu trắng bên dưới. đó, các bạn là mình sẽ làm như vậy. Sẽ làm gì đó mình cũng quên tên rồi. Làm ít lắm. Bây giờ là chúng ta làm đồ. Và mình sẽ đổ dung dịch vào. Đồ khuấy. Có một đồ khuấy. hiện đại nhất thế giới. Đưa đây, đưa đồ khuấy đây. Tôi xử lý đấy, người này tôi lấy cái đũa. Tôi không biết đũa ở đâu. Chúng ta sẽ khuấy bằng thế nào? Cho mình khuấy nha, mình sẽ khuấy. Bây giờ mình sẽ đổ dung dịch vào. Đây, Thảo người khuấy nhá. Thảo sang người khuấy đi. Thôi Tuyết đây Thảo, chốc nữa đến Thảo nha. Này. Thôi, dung dịch nỏng. Các bạn ơi, mình ngoái mãi vẫn chưa thành công các bạn ạ. Nỏng quá. Thì chúng mình có thể cho thêm dung dịch. Thôi nhiều một tí cho Thương kẹt xỉ quá. Kẹt xỉ Cho quá. nhiều quá khi nào nó cứng lại thì cũng có sao đâu. Tôi sẽ để vài ngày. Có mấy giọt vào. Đó, được rồi. Bây giờ nắp vào nhá. Cho mùi đi thế sao nhỉ? Làm sao Thảo khuấy nha. Chị giữ cho. Bây giờ mình nếu mãi chưa được thì chúng ta có thể cho nguyên cái dung dịch vào cũng được. Nguyên đi. Nguyên luôn đi, thôi cho vào trong cái keo sữa này. Đây cho đi, trong Keo nguyên sữa. luôn. Mình sợ keo sữa này không làm được. Ôi, các bạn ơi, các bạn ơi, các bạn ơi. Các bạn ơi, đông rồi nè các bạn ơi. Đùa. Khi đó mình sẽ cho dung dịch vào. Cho mình khuấy đi. Đây bạn Thương sẽ khuấy mạnh vào, khuấy mạnh vào. Khuấy đi cái này khi nào mới được bạn? Đó, rất là được luôn. Các bạn Thương khuấy như đi đánh trận. Đây đang có sẵn một cái bảng này để lấy ra nhồi nha. Ôi được rồi à? Của chị vẫn còn nước lỏng. Được rồi à? Đây cho thêm cái này là đi. Đây nước được rồi nào ra sẽ không làm được. Chị biết thừa rồi có lắm. Không biết cái nào, nhìn nè. Không biết kẹp sữa có làm được không các bạn nào? Ngoái mãi vẫn chẳng thành công. Đây mình mượn cái này xem nào. Wow, thế này sắp đông rồi nè. Em cũng sắp đông rồi nè. Đâu? Nhìn nè, nó chúng ta lên cho thêm borax. Dung dịch rửa miệng.
Đi rồi. Ngoài. Trời ơi, sao? Có thể cứ dung dịch kia ra. Các bạn ơi, mình sợ cái keo này không làm được. Con lươn làm cho. Bọn mình sẽ làm cái trong. Vậy cái này vẫn còn. Như là mình làm các các bạn nhìn đi. Ồ, nhìn nè. Mình lúc bọn mình thử làm rồi. Nó dính lắm. cho ra nhồi đi. Cho ra nhồi đi. Cho ra nhồi nhá. Nhưng mà có cho ra được không? Cho ra được chứ sao không? Nhồi đi, hai người nhồi đi. Đi. Các bạn ơi, Làm. để mình nhồi cho. Mình thả bỏ hết xuống đã. Nhiều bọt thế. Nên nè. Quá nhiều bọt. Sao nhiều dung dịch quá. Dung dịch. Cho đây mình sẽ nhồi và đưa Thương ơi, Tuyết là đổ dung dịch vào đi. Đổ dung dịch hả? Đâu, dung dịch gì? Dung dịch Hỏi chị Hương ấy, dung dịch chai ấy. Nhưng mà đổ nó khó lắm. Giống đi. Thương ấn dừng đi tay. Thả đừng cứ này à để. Đây không thể. Thả có thể tắt đi thì sao? Nè. Các bạn ơi. Dính quá. Còn cái keo sữa kia thì vẫn chưa làm được. Các bạn Hương nó rất chăm chú để làm. Nhồi. Mình nhận rồi. Nhồi. Cho thêm dung dịch Bạn vào là nhé. cái dính màu vàng. Cho thêm dung dịch vào tay cô Thủy đi. Dung dịch gì? Dung dịch gì chẳng nước. Nhìn trông của bạn Thủy nhồi sắp được rồi. Của bạn Hương, bạn Tuyết, đừng có gọi bạn của bạn Thủy. Cái này không phải công sức của chúng ta làm đâu. Nhưng mà nhồi rất là cực. Ở kia có một khoa. Tôi sẽ tắm ngay vào ngay. Thế nhưng nó thật gì à? Lại không chịu nhồi. Mình bây giờ mình sẽ đi xem các bạn xem. Bạn đi vòng qua. Trời ơi. Quay mình nữa mình Sao dính thế vậy các bạn? không biết mà mình có đổ gì lắm. Wow. Sao lúc nào Hương cũng làm được không? Để là bò lên. Thành công chưa? Có thể hết keo sữa dung dịch luôn à? Thành công rồi à? Cho tiếp theo. Thành công đưa chị nha các bạn ơi, mình sẽ bỏ ra để cho bạn Tuyết nhồi. Tuyết ơi, cháu trả lời cô Thủy. Trả lời cô Thủy sẽ lấy sữa. Lại lấy tí này các bạn ơi. Hay là mình sẽ đi nhồi. Thấy đưa chị nhồi không? Chưa được. Nhồi ở đâu đã chứ? Đây đưa chị. Có thể cái sữa này sẽ làm được. Ở đây rất là có. Nhồi ở đâu đấy? Để cho Đưa chị mượn, đưa chị ngoái. Thủy ơi, tay Thủy kinh á. Để không khoái còn hơn. Ngoái. Thương ơi, xem bên này đi Thương. Khoan đợi nha. Cái siêu sữa này mùi kinh quá. Ơ gì nó có hương mùi hương. Trời ơi, tiếc rồi. Tôi đâu có làm gì đâu. Tay bẩn thì sao đã làm slam thì đây phải chịu tay bẩn chứ các bạn. Thương ơi, tôi đặt cho cái gì mà Em mang ra nhồi được không Hương? nhưng Nhưng mà không nhồi chỗ nào. ai biết được. Đổ đây luôn đi. Gọn cái này là đổ đi. Thương ơi, thôi đừng đổ ra, đừng cho bạn ra. Đổ nhá. Cứ để im Nhá. đi. Cái bạn ơi là chuyện rất là phức tạp. Như là Rồi ra. Sợ rơi quá. cái bảng ấy nhỏ quá. Tuyết ngăn không cho nó rơi đi. Mở cục này sẽ để trong đây tiếp. Mà nó thành chưa? Ok. Nhớ cẩn thận nó nan ra. Thảo ơi, cẩn thận bạn Đây nó nhé. nan ra. Cháu Thủy đã có điểm nhồi, có điểm đang rất bận rồi. Ơi. Ôi, dung dịch luôn à? Đâu có còn trong đây nha. Luôn. Không thể để đưa thấy kia có một đống sữa. Thành công thì thành công rồi các bạn, nhưng mà muốn tự dịch quá. Keo sữa thì như là đổ dung dịch đi, nhiệm vụ của Thư này đổ dung dịch ấy. Nhiệm vụ của
Tuyết nè, ngồi đây căng nhăn. Anh ấy của mình Để đây nữa. treo người nè. Cho các bạn làm nha. Wow. Còn mới thả xuống đấy. Thở không biết sao không á. Xuống nó xuống đấy. Chứ còn dài quá. Bao nhiêu rồi? Nhiều quá. Các bạn ơi, Thôi video của mình đến đây kết thúc rồi. Chúng mình sẽ làm thêm phần 2 nha. Bye bye. Đây là hộp. Để đâu?